vui vẻ và đạt năng suất cao. Thưa anh em, hôm nay 8 giờ 30 phút tối thứ sáu, Mạnh rất vui được gặp lại anh em và chúng ta sẽ thay đổi không khí một chút để rất nhiều anh em quan tâm là các cái sản phẩm của KTM là những sản phẩm gì, rồi công dụng tác dụng của nó như thế nào. Bởi vì anh em khi mà đi gặt cũng như là đi cày cùng đội với nhau, thấy người này có cái này có cái kia và thấy nó rất là hiệu quả, nhưng mà không biết là nguồn gốc xuất xứ nó ở đâu. Chính vì thế nên là Mạnh cũng nhân dịp một cái buổi phát trực tiếp như thế này để giới thiệu cho anh em biết là các cái sản phẩm của KTM để phục vụ cho anh em. Cụ thể như trên cái bàn xoay anh em đang thấy đây, cho anh em là đồng hồ nhiệt, rồi mặt bích nhớt cho máy kéo Kubota, rồi các cái co gen để lắp cái van thủy lực cho máy kéo Kubota, Yanmar, John Deere. Và đây thưa anh em, xi lanh lấy tăng đơ rửa của máy kéo Kubota, Yanmar, John Deere. Đây, xi lanh tăng đơ rửa này. Đấy. Đó, có táo nhé, có táo hai đầu luôn. Đây là xi lanh tăng đơ rửa và có táo hai đầu thôi anh em. Để anh em khi mà chúng ta nghiêng ấy thì chúng ta sẽ thấy được cái táo này nó lắc, cái táo nó lắc thì nó không bị bẻ cái xi lanh. Và thưa anh em, cái xi lanh này ấy, thì có từ tim này đến tim này là từ tim, hai tim này là 50 cm hai tim. Đấy, chốt 19. Đường kính xi lanh là 60 mm và cái cán tức là cái ti này, cái ti này là thưa anh em là có cái đường kính là 28 mm, đường kính ti này 28 mm. Rồi khoảng hành trình là 28 cm. Có van chốt tụt luôn thưa anh em. Đây, van chốt tụt đây. Và hy vọng rằng là những sản phẩm này sẽ giúp ích cho anh em trong cái câu chuyện mà dùng máy móc tốt hơn. Thì thưa anh em là làm sao để chúng ta dùng máy nông nghiệp tốt hơn, thì việc đầu tiên là chúng ta cần phải biết cái máy đó nó nguyên lý hoạt động của nó ra làm sao, và đặc biệt là chúng ta phải nắm được các cái thông tin kỹ thuật cơ bản của cái máy. Khi mà chúng ta lái máy thì lái như thế nào cho nó cẩn thận, cho nó chuẩn là một. Thứ hai là chúng ta sẽ phải biết được động cơ, hộp số, bơm của nó, bơm thủy lực, rồi hệ thống khung gầm, cơ khí nó cần phải sử dụng và chăm sóc như thế nào. Thì thưa anh em là không có cái gì ngoài chúng ta hiểu biết thêm được chút nào thì chúng ta sẽ làm cái máy an toàn một chút đấy. Thì động cơ thì không có cái gì ngoài nhiệt và nhớt. Nhiệt và nhớt là hai thứ cực kỳ quan trọng của động cơ, mà chúng ta kiểm soát nó tốt thì đương nhiên là chúng ta sẽ giành chiến thắng. Đó là thứ nhất. Thứ hai là đối với hộp số thì thưa anh em là bánh răng, rồi nhông đồ, rồi cách sử dụng vào số, ra số như thế nào cho nó chuẩn thì anh em phải làm cho nó tốt, cho nó đúng cái quy định của cái máy thì nó sẽ ổn thôi. Còn tiếp theo là hệ thống thủy lực. Hệ thống thủy lực thưa anh em là rất là quan trọng, là nhớt và lọc thủy lực. Chúng ta không nên là tiết kiệm lọc, tiết kiệm nhớt cũng có thể, nhưng chúng ta không nên tiết kiệm lọc. Và lọc thủy lực mà tắc thì hệ thống nó sẽ hỏng. Ngoài ra là nó sẽ có mạc chui vào trong cái hệ thống bơm thủy lực cũng như là cái hệ thống van thủy lực thì nó bó kẹt phiền phức. Đó là những cái thứ mà chúng ta cần phải quan tâm. Ngoài ra thì đối với máy gặt, máy kéo thì chúng ta cần phải có những cái thao tác được bảo dưỡng định kỳ cho nó cẩn thận, điều chỉnh trước khi mà mọi thứ nó sai lệch nhiều thì chúng ta sẽ yên tâm rằng cái máy nó luôn luôn là hoạt động nó xuôi xoát trên cái đồng ruộng. Và mong rằng anh em sẽ biết thêm được nhiều các cái thông tin về các cái vấn đề lỗi máy móc khi mà chúng ta thường xuyên theo dõi các video trên kênh Kỹ thuật máy KTM. Và Mạnh cũng
xin phép là sẽ phát trực tiếp vào các ngày thứ sáu, tối thứ sáu vào 8:30 tối thứ sáu hàng tuần, để tuần nào cũng là thứ sáu, để anh em tiện theo dõi và cũng như là sẽ đọc lớn các cái câu hỏi về máy móc cho anh em. Các anh em khác gửi các câu hỏi về thì mình sẽ trả lời hết sức là nhiệt tình cũng như là hết sức cụ thể để anh em có thể nắm rõ hơn. Ngoài ra là mình sẽ đọc từ trên xuống dưới để tránh trường hợp là anh em hỏi trước để không được trả lời trước. Thì đó là cái nguyên tắc của một buổi phát trực tiếp của Mạnh. Và thưa anh em, quay lại cái câu chuyện của ngày hôm nay thì rất cảm ơn anh em đã quan tâm đến những buổi phát trực tiếp, và rất cảm ơn những anh em yêu máy móc trong thời gian vừa qua cũng đã theo dõi kênh Kỹ thuật Máy KTM rất là nhiều. Và hôm nay có thay đổi chút, Mạnh có thay đổi chút không khí, cái cách phát trực tiếp được cái vị trí cho nó thay đổi để anh em có cái nhìn nó tổng quan hơn. Thì thưa anh em là các cái sản phẩm là cầu chì, là mặt bích, là co cúc nối nhanh, là cầu chì phụ kìm điện, kìm kẹp vào bình ắc quy để nối với các cái lấy điện cho các cái hệ thống, cùng với cái cầu chì phụ cho các cái hệ thống nối thêm, ví dụ bóng đèn này, quạt gió thì ở KTM luôn luôn có. Còn nếu anh em nào quan tâm thì truy cập website kỹ thuật máy.vn là anh em sẽ thấy được các cái sản phẩm này, giá cả nó như thế nào. Rồi quay lại câu chuyện hôm nay nhé, thì xin chào anh Chữ Nguyễn. Không thấy gì vậy chú Mạnh? Ủa, anh em đã thấy chưa? Rồi, xin chào anh Khương Nguyễn. Xin chào anh Nguyễn Văn Tuy. Chào anh Võ Duy Hà. Cảm ơn anh Võ Duy Hà rất là nhiều. Xin chào Hoàng Long Nguyễn. Xin chào Toàn Nguyễn. Xin chào Thủy Bùi. Em có for cái gì 10.000, em có for 10.000, chục sới bị mòn là côn sới chỗ nào bán anh Mạnh? Cái xe for này thì Mạnh chưa cập nhật được các cái thông tin về người bán, mua bán cũng như là các cái hệ thống của nó nhiều, nên là Mạnh chưa thể tư vấn cho bạn được. Và nếu như mà bạn quan tâm thì bạn có thể Zalo với Mạnh hoặc là Facebook Messenger với Mạnh qua số điện thoại là 0904 987 558 để rồi chụp hình mọi thứ để Mạnh có thể giúp anh em là liên hệ một vài cái địa chỉ cũng như là tìm hộ anh em vài địa chỉ của Mạnh sẽ nhắn tin cho anh em các cái địa chỉ đấy. Rồi xin chào anh Khương Nguyễn. Máy cuộn rơm loại nào xài tốt nhất? Máy cuộn rơm loại xài tốt thì Mạnh thấy rằng là có máy Phan Tấn. Máy Phan Tấn là máy cuộn rơm là xài rất là tốt và hiệu quả, bởi vì là nó là máy tự hành cũng như là cái thùng cuộn của máy Phan Tấn cũng khá là ổn định. Còn ngoài ra thì đối với cái thùng cuộn rơm của cái máy mà lắp ở sau máy cài máy kéo ấy, thì loại Star 870 thì nó ổn định, Star 870 thì nó ổn định hơn. Rồi xin chào anh Chữ Nguyễn. Chúc Mạnh và anh em buổi tối vui vẻ. Cảm ơn anh Chữ Nguyễn rất là nhiều. Xin chào anh Nguyễn Văn Tuy. Em cho anh hỏi máy L118 côn dính đề, máy L118 côn dính đề là do đâu? Sao lại là côn dính đề nhỉ? Bạn chưa hiểu là côn dính đề thế nào? L118 côn dính, dính côn đúng không ạ? Dính côn thì thưa với anh là bắt buộc đấy. Khi mà dính côn thì còn dính cả đề, có thể là anh đang hỏi là máy L118 côn dính đề, có nghĩa là dính cả côn lẫn đề luôn này. Dính cả côn lẫn đề khó hiểu nhỉ.
có thể là để nó dính là côn nó dính, nhưng mà Mạnh đoán là ý của anh là dính ở đây là dính côn. Thì dính côn đấy thì nó có một vài lý do như sau. Dính côn là khi mà chúng ta làm ở cái dụng nước hoặc là những cái môi trường mà nó ẩm ướt đấy, thì nước nó ngấm vào trong cái vỏ côn, xong nó làm mình để qua đêm, xong là hai cái bàn côn nó dính lại với nhau, bởi vì nó rất là phẳng đấy, nên nó dính lại với nhau. Thế là khi chúng ta đạp côn nó không tách ra được, đạp là nó không tách ra được thưa anh em. Thì chính vì thế nên là nó suy ra là nó bị dính lại, thế là đề cái là nó quay cả côn cả số luôn đó. Thì thưa anh em, cái trường hợp này nếu như mà nặng thì phải bóc đôi máy ra, còn nếu như mà bình thường mà nhẹ thì anh em có thể vào tải anh em đạp côn giật vài cái thì có thể là tách ra được. Còn nếu như mà còn một cách nữa mà Mạnh hay chỉ cho anh em, và nhiều anh em cũng đã làm ok rồi, đó là chúng ta lắp cái sới vào đó, lắp cái sới vào. Tất nhiên là phải đi thố ga đi thật nhỏ thì chúng ta đóng số các thứ nó mới an toàn, nên mình có ga co rồi đóng số là không dỡ được côn mà đóng số là chết. Thì chúng ta nên là ra một cái chỗ chúng ta sới, ga to lên sới. Đầu tiên là ga nhỏ đóng số nhé, sau đó ga to lên sới, rồi vừa sới vừa dẫn côn vừa nâng hạ cái sới nó cho nó ì đái. Thì mà vừa dẫn côn nhấp côn, lúc mà chúng ta nó đang nhấp côn mà tự nhiên thấy cái máy nó đứng lại, sới cũng đứng lại luôn, thì chúng ta thành công là tách được cái bộ côn ra. Còn nếu làm như thế mà không được thì chỉ có cách là bóc đôi máy ra và cậy nó ra thôi thì nó mới ra được. Đó là cái cách xử lý dính côn, và nguyên nhân dính côn ở đây là do cái môi trường ẩm ướt mà chúng ta không chịu xả nước để cái bọn côn đi. Chúng ta không xả nước bọn côn đi, nó gây cho chúng ta một cái là để qua đây nó dính. Thế thì thưa anh em, là khi mà anh em đi cày đi kéo về qua đêm thì chúng ta nên dẫm cái bàn chân côn xuống và khóa nút móc chốt nó lại. Bất cứ cái máy nào người ta cũng thiết kế cái móc chốt để khóa chân côn, nên là anh em nên khóa lại, đừng có sợ là cái lò xo nó yếu, không có yếu đâu, lò xo người ta làm nó chuẩn rồi, trừ khi nó quá tải nó yếu. Rồi đó là câu hỏi của anh Nguyễn Văn Tuy. Xin chào anh Cường Lực Mạnh Lực Quang. Anh thông báo về số lại rồi. Xin chào Tuấn Bắc Hà Trần. Anh Mạnh, máy em DC35 khi tắt máy khoảng 30 giây thì có 30 giây thì có cái gì, và bạn viết không có dấu nên là, và đèn nhớt kêu mới kêu lọc và nhớt em thay, thì còi và đèn nhớt là mới kêu rồi cái này bạn viết không có dấu nên là. Rồi anh Mạnh, máy em DC35 khi tắt máy khoảng 30 giây thì còi và đèn nhớt mới kêu lọc và nhớt em mới thay, em cảm ơn bạn ơi. Tắt máy 30 giây mà còi và đèn nhớt kêu ấy, đối với máy DC35 ấy, thì nó cũng chấp nhận được, nhưng mà nó hơi lâu so với cái hệ thống. Thế thì nếu như mà nhớt mà lọc bạn vừa thay thì bạn xem là thay cái loại nhớt mà nó loãng hơn một chút nữa. Bạn nên thay cái nhớt 15W40, nhớt động cơ dầu cho turbo nhé, động cơ dầu và nhớt cho turbo 15W40, xem nó có ok không. Còn nếu như mà thay cái nhớt đấy rồi mà nó vẫn là 30 giây sau nó còi với đèn nhớt nó mới sáng, tức là lúc đó nó mới hết áp thì cũng không vấn đề gì cả. Còn nếu bạn đã thay cái nhớt mà 15W40 đúng rồi thì mà nó 15 đến 30 giây sau mà nó
mới sáng cái đèn nhớt lên, có nghĩa lúc đó nó mới hết áp nhớt ở trong cái động cơ khi chúng ta tắt đi. Thì Mạnh nghĩ nó cũng hơi lâu thôi nhưng mà nó cũng chưa đáng kể, tất cả là nó do cái độ kín khít của hệ thống cũng như đặc biệt là cái độ đặc của nhớt. Thì cái đó nó cũng chưa không nói lên là cái tình trạng của cái máy lắm đâu, nó không nói lên tình trạng của cái máy lắm đâu bạn nhé, nên là hoàn toàn là theo dõi là yên tâm, không có vấn đề gì cả. Rồi, xin chào TD Vivo, cho em hỏi John Deere 5040 phai đất có mạnh hơn Kubota 4018 không ạ? Em cảm ơn. Rồi, John Deere 5040 phai đất thì về cơ bản nếu như mà là phai đất bình thường thì ngang với Kubota 4018 đó, ngang Kubota 4018 bởi vì công suất và mã lực nó giống nhau. Nhưng nếu như mà khi bạn mà phai sâu và cần đi rất chậm, bởi vì phai sâu ấy, thì nó sẽ rất là nặng, phai sâu thì rất là nặng nha, mà khi mà phai sâu thì chắc chắn là nặng rồi, thì nặng rồi là phải đi chậm, thì lúc đó Kubota 4018 nó sẽ phát huy tác dụng hơn, bởi vì là cái số chậm gọi là một chậm của 4018 nó chậm hơn nhiều so với số một chậm của John Deere 5040D. Chính vì thế nên là khi mà phai sâu thì nó ngập được ra hơn. Còn đối với John Deere 5040 thì chúng ta phai sâu là nó sẽ tải, nó sẽ tụt xuống, bởi vì nó đi nhanh quá, chỉ đơn giản vậy thôi. Còn công suất 40 HP thì cũng tương đối là giống nhau, nhưng mà nó đi nhanh quá và nó không đi chậm được với cái mức ga, với cái vòng cua đấy. Chính vì thế nên là chúng ta sẽ thấy đuối máy một chút. Thế nhưng mà phai bình thường, ví dụ như phai ải bình thường thì John Deere lại đi khá là tốt ở cái số 1 hoặc là số 2 trận, đặc biệt là số 1 trận thì nó đi rất là ngọt, bởi vì số 1 trận của nó thì gần như là bằng con máy 4018 đi số 2 trận rồi đó. Và nó sẽ có bất lợi một chút ở cái câu chuyện là phai xới lên luống thì nó sẽ hơi bất lợi một chút. Đối với những cái công việc xới mà cần luống cao, xới sâu thì John Deere 5040 sẽ hơi bất lợi, còn 4018 thì nó sẽ chạy cũng tương đối là ok hơn cái 5040 trong cái câu chuyện là xới nặng và xới luống bạn nhé. Còn nếu như mà đi cày thì không có gì bằng con em 5040 được. Rồi, xin chào Trọng Lâm, máy 70 làm động cơ rồi gặp vài ngày hao một chai nhớt với mức thì cần lưu ý những gì anh ơi? Gặp vài ngày hao một chai nhớt đấy thì bạn cần lưu ý này, nhiệt độ là thứ quan trọng nhất đối với những cái máy mà anh em cũng đã làm lại hơi rồi, mà đang trong tình trạng là mỗi mấy ngày hao một chai nhớt là cũng hơi tương đối là nhiều, thì như thế là nó hơi nó vẫn chưa chuẩn lắm, thì chắc chắn là chúng ta phải kiểm soát thật tốt nhiệt độ. Và tất nhiên là làm lại hơi trước đó, tại sao phải làm lại hơi thì thưa anh em là chắc chắn là do nhiệt, quá nhiệt nên là thổi gom rồi xuống hơi rồi, thì đừng có để lặp lại cái tình trạng đấy. Là nhiệt độ mà ổn thì máy nó sẽ không bị giảm và nó giữ được phong độ. Thì đương nhiên là nếu như mà anh em mà đã phải làm lại hơi một máy đã có tuổi thọ rồi thì chúng ta cố gắng lắp những cái đồng hồ nhiệt như thế này lên trên máy để nhìn thấy cái kim nó chạy như thế nào, nó lên bao nhiêu, thì chúng ta sẽ kiểm soát nhiệt rất là tốt. Mà kiểm soát nhiệt tốt thì máy móc nó sẽ hoạt động ổn định. Và ngoài ra thì nhớ cho mày là dùng nhớt là phải dùng nhớt chuẩn, đừng có dùng nhớt trôi nổi, bởi vì chúng ta không nằm trong cái nhớt chúng ta không biết được. Và dùng nhớt chuẩn thì cái chỉ số bôi trơn, làm mát, vệ sinh rồi bảo quản mọi thứ của nó sẽ rất là chuẩn để nó giữ vững được cái chất lượng
của cái hệ thống cơ khí trong bộ xét măng rồi biết tông rồi xi lanh thì nó sẽ ổn định cái máy của chúng ta bạn nhé. Cần lưu ý nhớt và nhiệt là hai cái quan trọng nhất. Nhớ châm thêm nhớt và Mạnh xin chia sẻ với anh em là châm nhớt ấy, thì chúng ta phải châm đúng cái nhớt mà chúng ta thay, chứ đừng có nay thay một loại nhớt mai thì lại thêm một lại mua một cái loại nhớt khác để châm. Đó là một sai lầm cực lớn luôn, bởi vì các cái nhớt ấy thì có các cái công thức khác nhau. Chính vì thế nên là nó sẽ làm cho cái việc khi mà vào cái môi trường động cơ nó nóng rồi nó có các cái phụ gia nó sẽ phản ứng và nó rất nhanh làm mất chất nhớt, nó đọng nhớt lại, nó bôi trơn kém thì cái động cơ của chúng ta càng xuống tận đây anh em nhé. Thay nhớt nào mua nhiều vào một chút rồi dùng cái nhớt đấy châm thêm vậy thôi. Còn chúng ta có thể thay giữa loại nhớt này và loại nhớt kia, ok, chúng ta chỉ cần xả ra là xong. Cái tỷ lệ nó không nhiều nhưng mà chúng ta đã xác định đã thay rồi chúng ta lại châm thêm, thì nay có thể là 1 tuần 1 lít thì chúng ta gặp 2 tuần rồi chúng ta đã châm 2 lít, chỉ bắt đầu là cái tỷ lệ nó nhiều rồi mà chúng ta lại châm các loại nhớt khác nhau thì không nên. Mà nếu như chúng ta không có cái nhớt đấy thì tốt nhất là chúng ta lại mua một cái nhớt khác mà tin tưởng chất lượng, chúng ta thay hết đi, mua nhiều lên một tí để dành để châm thì nhớt và nước thì đừng có tiếc, thật sự là như vậy. Rồi, xin chào anh Võ Duy Hà. Anh Võ Duy Hà, chú cho anh hỏi máy gặt DC độ bu ly chạy dây 58 có ảnh hưởng gì tới bơm và số không? Anh độ bu ly mà anh chạy dây 58 thì thưa với anh là nó không có Mạnh đã theo dõi rất là nhiều máy rồi. Và cũng như là trên nói chung là trên thực tế nó đã đúng, nó đã ổn, mà trên lý thuyết nó cũng ổn. Thì thưa với anh em là thực tế muốn đúng là phải chứng minh trên cơ sở lý thuyết. Nhưng mà nói lý thuyết quá không nên, nhưng mà thực tế là Mạnh rất thích anh em khi mà muốn độ bu ly, muốn độ cho cái bơm HDD nó chạy nhanh thì chúng ta nên độ bu ly nhỏ hơn. Đó, bu ly HDD nhỏ hơn để chúng ta chạy thì nó sẽ không ảnh hưởng nhiều đến hộp số và đến bơm. Bởi vì chúng ta độ bu ly nhỏ chẳng qua là chúng ta để tăng cái tốc độ của HDD lên thôi. Cái HDD thì Mạnh được biết là người ta đã thiết kế ở một cái giải tốc độ rồi, người ta quy định là sẽ sử dụng cái HDD trong một cái giải tốc độ tối đa là bao nhiêu, ít nhất người ta cũng sẽ HDD nào thì người ta cũng sẽ cố gắng thiết kế ở khoảng 3.000 vòng phút, khoảng 3.000 vòng phút để cho cái nó phù hợp với nhiều cái tốc độ vòng tua của động cơ. Thì đó là cái HDD. Và cái cách độ thì mình xin trả lời câu hỏi của anh Võ Duy Hà là tương đối là bình thường, không có phanh ngại và cũng không ảnh hưởng nhiều. Anh nói không ảnh hưởng là không đúng, nhưng mà nói anh không ảnh hưởng nhiều và nó vẫn giữ được phong độ của cái hệ thống số và bơm anh nhé. Rồi, xin chào anh Toàn Nguyễn. Em mua giúp anh bô lửa máy 494T nhé, anh tìm không có, giúp anh cảm ơn. Anh ơi, anh vào website phụ tùng janma.vn, phụ tùng janma.vn là anh sẽ thấy cái bô lửa đấy. Phụ tùng janma.vn, anh đặt hàng là có thể gửi đến tận nhà cho anh. Chỗ này phụ tùng Janma thì mua thì đơn giản rồi, mua thì rất là đơn giản rồi. Vào website phụ tùng janma.vn, xong vào cái hệ thống máy kéo và vào máy 494 là anh sẽ thấy là tất cả các chi tiết, giá thành mọi thứ là có thể đặt online mang về nhà, đơn giản như vậy thôi anh nhé. Là bất cứ cái gì cũng có thể đặt mua được, không phụ thuộc vào tình trạng tồn kho của
có hay không của các cửa hàng đại lý nữa, mà chúng ta vào phụ tùng Janma.vn cũng giống như là phụ tùng Kubota.vn, rất là hay là như thế, là chúng ta sẽ làm chủ được mọi thứ về chi tiết phụ tùng của máy móc. Rồi anh vào phụ tùng Janma.vn nhé, anh Toàn Nguyễn nhé. Còn nếu không thì anh có thể nhắn tin cho mình sẽ đặt của anh cũng được. Số điện thoại của mình là 0904 987 558, hoặc là số điện thoại của bên phụ tùng Janma.vn là 0982 680 620, 0982 680 620 là số điện thoại của phụ tùng Janma.vn. Anh có thể liên hệ để hỏi. Nhưng mà tốt nhất là anh nên bỏ túi cái website phụ tùng Janma.vn khi mà dùng máy Janma thì sẽ rất là hữu ích cho anh em, bởi vì nó có hệ thống sơ đồ này, các cái phụ tùng chi tiết này, chính hãng này, giá cả và đặt hàng online rất là hay. Rồi xin chào anh Minh Phạm. Chú Mạnh cho anh hỏi máy anh hết vụ, anh lấy dầu thủy lực với dầu diesel pha lẫn xịt lên thân máy có ảnh hưởng gì không? Thật sự là anh là một người rất là có tinh thần yêu máy, bảo quản cơ sở vật chất tốt, Mạnh đánh giá rất là cao. Thì thưa với anh là cũng không nhất thiết là phải dùng dầu diesel, mà chỉ cần dùng nhất thủy lực là được rồi. Dùng nhất thủy lực thì có một cái cách để xịt rất là hay thế này. Anh lấy cái vòi khí, xong anh lấy một cái ống, anh lấy một cái ống cho nó nhỏ rồi vào cái vòi khí, cho nó sẽ cái vòi khí nó xịt vào cái nhất thủy lực nó nhỏ xuống, nó xịt vào nó sẽ tơi xương ra thì ok. Nhưng mà đừng có xịt vào dây Cura đừng có xịt vào dây Cura anh nhé. Ví dụ như máy gặt đi, máy gặt thì sẽ có rất nhiều dây Cura, thì anh nên tháo dây Cura ra. Mà nếu như anh em nào mà dùng máy gặt, mà hết mùa mà chúng ta tháo dây Cura, chúng ta cất đi, treo nó lên thì cái dây Cura nó sẽ bền. Cứ để trong cái máy cho nó căng thế này, nó giảm thế này cả ngày cả đêm cả tháng, 2 tháng nó căng nó giảm thì cái dây Cura không được mấy là đứt đâu, sang mùa tới là không được mấy là đứt đâu. Nên là anh em dùng máy gặt thì trước khi xịt nhớt thì nên tháo dây Cura ra, nó không đáng mấy câu. Đặc biệt là dây Cura SC59 này, dây Cura 96 này, dây 107 này, dây 104 này, dây 66 này. Đó là những cái dây mà đang bị cắt, thì chúng ta nên tháo hẳn ra, trùng hoặc là nới trùng nó ra, ít nhất là nới trùng. Còn nếu mà chúng ta xịt nhớt rồi, không nên xịt vào dây Cura, nó ngấm nhớt, nó hỏng nhớt. Còn dầu diesel nó còn càng hỏng nhanh. Đó, dầu diesel thì càng hỏng nhanh thì cái dầu diesel nó có cái sự giãn nở, cái hàm lượng các cái chất mà nó không hợp với cao su nó cao hơn là nhất thủy lực nhé. Xin chào anh xin chào Lực Ngô, chào chú Mạnh. Đang ngày mùa hôm nay lại gặp chú rồi. Xin chào Lực Ngô. Xin chào Phượng Lê Văn, xin chào anh Phượng Lê Văn. Chúc chú Mạnh ơi cho anh hỏi máy gặt của mình cứ vào hơi nặng nó ra khói đen có ảnh hưởng gì không hả em? Máy gặt vào hơi nặng mà ra khói đen thì thưa với anh là cái máy đó nó cũng không phải là cái động cơ, nó cũng không phải là khỏe, không phải là khỏe, nhưng mà cũng không phải là máy bị thiếu dầu. Đấy, về cơ bản thì anh nên là sơ bộ thôi nhé, là anh nên xịt rồi thông cái lọc gió của anh thật tốt,
xịt thông lọc gió. Nếu lọc gió lâu quá rồi không thay thì anh nên thay đi, bởi vì nếu như mà vào tải hơi hơi thôi đã khói đen rồi thì thưa với anh là có nhiều khả năng nó bị thiếu gió mà ra khói đen đấy. Thì mày nói thêm đôi chút để cho anh em hiểu khói đen ở trong động cơ nó ra khi nào. Khi mà nhiên liệu nó nhiều mà không đủ gió để đốt, hoặc là gió quá ít so với cái lượng nhiên liệu trung bình thì nó sẽ không đốt hết, gọi là không đốt hết nhiên liệu thì nó ra khói đen. Đấy, có hai trường hợp, là một là không đủ gió, hai là không là thừa nhiên liệu. Thế thì không đủ gió thì nó có mấy trường hợp. Thứ nhất ấy, là tắc lọc, thứ hai là turbo kém, thứ ba là đường ốc nó cũng có vấn đề, nó móc nó bẹt, thứ tư là su bác đóng kém, nên là hút gió vào cái đóng không khí nó cái tông đi lên nó đẩy mất một ít ra. Đó thì anh lưu ý xem là cái máy của anh thì tạm thời là vẫn cứ phải là lọc gió, làm vệ sinh trước xem tình hình nó như thế nào anh nhá. Còn nếu như mà nó không có hao nhớt quá, không nóng quá, ví dụ không nóng quá 100 độ thì mày nghĩ là máy của anh cũng không có vấn đề gì nhiều đâu anh nhá. Chỉ làm sao đó để cho nó thông thoáng gió, để cho nó hút được gió nhiều vào thôi. Xin chào anh Cường Nguyễn. Chào chú Mạnh, chú cho anh hỏi anh đang dùng con máy 4018 đã chạy được 2000 giờ rồi, giờ cần phải bảo dưỡng và thay thế những gì, mong chú chỉ anh với. Anh xin cảm ơn. Anh em máy 4018 được 2000 giờ thì về cơ bản là anh cần phải điều chỉnh tất cả các chân côn này, chân phanh này, rồi các cái vị trí như là bơm mở vào các cái ti mở của chân côn, chân phanh đấy, ít nhất hai cái đấy, rồi điều chỉnh thêm thước ga nếu như mà ga mà nó đã hơi kém rồi. Tiếp tục là nhớ cho mạnh là kiểm tra lại tình trạng nước nôi nó như thế nào. Tình trạng nước nôi như thế nào, tăng dây cua quạt gió rồi 2000 giờ thì chắc anh cũng đã thay nhớt, thay lọc nhiều lần rồi, thì cứ định kỳ thế chúng ta làm. Nhớt thì định kỳ 500-600 giờ thì thay một lần. Thực ra là tiêu chuẩn của hãng là 400 giờ, nhưng mà Mạnh thấy thay 400 giờ nó hơi gần, nó hơi lãng phí với anh em, nên là Mạnh cũng để ý nhiều anh em dùng 500-600 giờ chúng ta thay. Rồi thay lọc, rồi thay nhớt động cơ định kỳ cứ 200 giờ, 250 giờ chúng ta thay một lần. Nếu như chúng ta dùng nhớt Kubota là vậy. Thì ngoài ra thì vệ sinh máy móc nó sạch sẽ là được. Chứ còn đối với máy cày, máy kéo này 2000 giờ thì nó chưa là cái gì cả, nó chưa là đến mức kinh khủng lắm. Ngoài ra thì anh cũng nên kiểm tra các cái thước số này, các cái thước số xem cái cửa số nó vào nó có bị lệch không. Nhiều anh em có khi là vào nó chạm sườn rồi nhưng mà cũng không để ý để chỉnh lại, thế là số nó cứ vào lưng lửng thế này, nó cứ vào lưng lửng này, lúc nó nhảy số thì bóng máy tại sao nó lại bị nhảy số sớm thế. Thì số sới này rồi số chính thì nó không có bị chạm sườn, nhưng số sới nó hay bị chạm sườn, cái chạm cái nóc ấy, các cái rãnh, các cái cửa của nó chạm nóc, thì chúng ta có cái cần để chúng ta điều chỉnh. Rồi cần tiến lùi chúng ta cũng phải kiểm tra xem là vào nó có tạch thì nó có quá cái rãnh, cái chỗ tay lái đi hay không, thì cái đó điều chỉnh lại. Có vậy thôi anh nhé. Cân lại lốp và nhớ là cân lốp thì cân theo thông số trên lốp và máy 4018 thưa anh em, là nếu mà nhớ không nhầm thì cân 2 cân 4, 2 cân 4 là tối đa. Từ 2 cân 2 đến 2 cân 4 chỉ thế thôi, và không cân căng hơn, không cân lớn hơn. Đối với lớp trước thì 2 cân 6, còn lớp sau thì
thì mình nghĩ là khoảng 2 cân 2 anh nhá. Và chỉ đối với 2.000 giờ thì mình cho rằng là nó cũng không quá kinh khủng để chúng ta phải làm nhiều. Rồi, xin chào anh Cường Lực Mạnh. Xin chào anh Cường Lực Mạnh. Chào anh Mạnh, chúc anh em trong hội buổi tối vui vẻ, nghe được nhiều điều mới từ Mạnh. Cảm ơn Cường Lực Mạnh rất là nhiều, Mạnh Lực Quang. Rồi, xin chào TD Vivo. Xin chào Hoạt Nguyễn. Anh đánh giá máy DC70 Pro thế nào so với đời trước và so với giá tiền? Cảm ơn. Máy DC70 Pro thế nào thì nó cũng có một vài cái thay đổi, nhưng mà mình cho rằng là những cái thay đổi nó chưa thật sự đi vào trọng tâm. Những cái thay đổi chưa thật sự đi vào trọng tâm. Những cái trọng điểm lớn ấy, thì gần như là không sửa đến, mà những cái level bên ngoài thì làm, nên là mình đánh giá là nó cũng giống như trước thôi, nó giống như những máy trước thôi, nó không có gì kinh khủng, và nó chỉ khác thêm một cái nhiều hơn, một cái khác nhiều hơn ấy, là nó có thêm cái công tắc điện ở cái chỗ nâng hạ, nút bấm ở chỗ nâng hạ cái hàm cắt đó. Thì nói thế nào nó cũng có linh hoạt cho anh em, để anh em cũng đỡ đi cái phần luyện cơ. Nhưng mà hiện tại thì hải điện thì chúng ta cần phải bảo quản anh cụ tí, càng phải cân nhắc, càng phải kỹ hơn. Thì tất nhiên là Mạnh thì rất thích là máy móc dùng bằng điện, bởi vì là xét đến cho cùng ấy, thì máy móc dùng bằng điện thì bao giờ nó cũng sẽ tạo ra một cái hệ thống cơ khí ổn định hơn. Điện mà nó điều khiển ấy, thì nó không phụ thuộc vào người mình, không phụ thuộc vào tâm trạng của người lái, hoặc là kỹ năng của người lái nó sẽ giảm bớt đi. Thì người lái có thể nâng nhẹ hoặc là nâng mạnh, hoặc là điều khiển cái tay trang mạnh nhẹ. Nhưng mà điện thì gạt là nó bật, không gạt nó cũng bật, nó luôn luôn là ở trong một cái trạng thái bật, cái tốc độ bật tắt nó ổn định đó. Thì để mà bình luận về cái câu chuyện, đánh giá về câu chuyện Pro và đời trước thì Mạnh cho rằng nó cũng tương đương như nhau, nó không có gì là thay đổi nhiều. Và những cái thứ cần thay đổi như là sạch hơn này, động cơ tăng tải hơn này, rồi số nó cải thiện cái phương án test hướng thì nó bền hơn, hoặc là tăng vố của hướng thì chưa thấy đó. Thì ba cái lớn đó là mình chưa thấy sửa đến, và anh em cũng đã thì cũng trường hợp trên thực tế thì anh em cũng đã bình luận, cũng đã nói rất nhiều, nhưng mà chưa thấy ý kiến gì về cái chuyện đấy. Hy vọng thời gian tới nữa thì sẽ ra được những cái sản phẩm nó thật sự mạnh mẽ hơn, thật sự là hướng đến cái người chuyên nghiệp và người cuối cùng hơn. Đó là số nó bền hơn chút nữa, có nhiều cách, nó không nhất thiết nữa là vi-sai. Nếu như vi-sai mà theo máy IH của Yanmar thì mình nghĩ là cô ta sẽ không làm, bởi vì đó là độc quyền của Yanmar. Thì vi-sai theo kiểu IH của Yanmar thì quá ngon rồi, nhưng mà cô ta có thể là đang 4V, bình thường là 4V đúng không? Bình thường thêm 1V nữa là 5V cho cái máy DC70 thì mình nghĩ là nó bền, cái hướng nó sẽ bền hơn nhiều. Rồi bùn đậu phụ, khoan chéo chưa có, nên là mình cho rằng là cũng 1/9 1/10 nhá. Đó là đánh giá cá nhân của anh thôi, là như vậy. Xin chào Nguyễn Văn Duy. Khi đạp côn là kêu em ơi. Nguyễn Văn Duy à? Câu hỏi của Nguyễn Văn Duy lúc nãy khi đạp côn là kêu à?
Nếu như một khi đạp côn là kêu ấy thì cái DQT của anh nó có vấn đề. Còn anh đạp thì nó vẫn tách thì ok, thì không có dính côn. Nhưng mà anh đạp côn mà nghe nó kêu nó kêu xe thì chắc chắn là cái đi tì côn của anh có vấn đề mà chắc chắn anh phải xử lý sớm anh tùy nhá. Rồi, xin chào Hợp Vũ Văn. Côn dính đề là bị ở ổ khóa khi đạp côn là đề quay. Côn dính đề là bị ở ổ khóa khi đạp côn là đề quay ấy hả? Rồi. cái này anh Duy với anh Hồng Vũ Văn mình đã hiểu cái câu chuyện của anh rồi. Côn dính đề tức là đạp côn một cái là đề nó quay luôn. Rồi nãy giờ mình rất là xin lỗi anh Nguyễn Văn Tuy nhé, là mình chưa hiểu câu hỏi của anh nên là mình trả lời nó chưa đi vào thực tế. Thì nhưng mà bởi vì cũng có một vài trường hợp như thế nên mình luôn luôn chắc ăn là mình sẽ giải thích lại cái ý hiểu của mình để mình trả lời cho anh em, để tránh trường hợp là anh em hỏi một đường nhưng mà bạn lại trả lời một nẻo rồi về lại cứ tưởng ông bạn nói đúng rồi làm y theo. Thì mình sẽ nói lên, nếu như chỉ câu hỏi là mang máng thì mình sẽ nói là theo ý của bạn hiểu là nó kêu là tức là đạp côn thấy nó kêu là không phải là do điện hay không phải do đề. Thì bây giờ anh Hợp Vũ Văn có nói là côn dính đề là bị ổ khóa khi đạp côn là đề quay. Thế thì cái này nó cũng không khó, nhưng mà lý do tại sao nó vậy thì thưa anh em là khi mà ổ khóa của chúng ta nó bị dính hoặc là cái dây điện đề nó bị dính, nó bị chạm ở đây ấy, tức là nó bị chạm vào cái dây dương, nên là lúc nào nó cũng cấp điện dương chờ sẵn ở dưới cái công tắc chân côn, công tắc an toàn chân côn ấy. Thế là nó cấp điện dương ở đấy, chúng ta chỉ đạp côn một cái là cái công tắc nối, nó đóng điện một cái là nó đề luôn. Thì đây là do cái dây kích đề ở ổ khóa nó bị dính, dính vào dây dương. Nên anh em phải lần dây và tách nó ra. Đó là dây. Thì hai trường hợp, một là dính dây dương, hai là dính ở trong ổ khóa. Dính ở trong ổ khóa thì cũng không khó, là anh em chỉ cần gỡ cái dây màu đen sọc trắng, dây đen sọc trắng nhé, ở ổ khóa ra, gỡ cái dây đó ra, chúng ta đạp côn mà bật chìa khóa này chúng ta đạp côn. Nếu như mà nó không dính nữa thì là do ổ khóa dính. Còn nếu như chúng ta gỡ ra rồi mà chúng ta bật chìa khóa đạp côn mà nó vẫn đề nó vẫn chạy thì chứng tỏ là dính ở trong bối dây. Cái này mệt hơn và phải tìm nó kỹ hơn. Rồi, cảm ơn anh Hồng Vũ Văn đã hỗ trợ câu hỏi của anh Nguyễn Văn Duy, câu Mạnh. Cảm ơn anh rất là nhiều. Và xin chào anh Hùng Nguyễn Khắc. Gần mic lại nghe cho rõ chúng mày. Tôi xong. Tức có là nãy giờ là cái mình nói anh em nghe không rõ lắm. Đây để bạn xem cái phương án này nó có đỡ hơn không. Alo 1 2 3 4. Alo mình dùng cái tai nghe xem nó có cải thiện hơn không. Alo
Anh em nào mà nghe rõ rồi vui lòng bình luận giúp anh cái ạ. Thế là nãy giờ là anh em nghe sẽ không được rõ lắm, rất là xin lỗi anh em. Nãy giờ cứ nói thao thao bất tuyệt không nghĩ là anh em nghe hơi nhỏ. Để anh em nào nghe được thì được chưa ạ? Anh Chữ Nguyễn ơi, anh alo, alo, ok chưa ạ? Anh Chữ Nguyễn, anh Diện Trần đây, anh xác nhận lại cho mạnh một lần nữa với ạ. Anh em nào mà nghe rõ rồi thì vui lòng xác nhận lại cho mạnh một lần nữa với, để xem có gì điều chỉnh không. Rồi, ok ok. Rồi em cảm ơn anh Đặng Hồng và Chiến Vũ. Rồi tiếp theo là Mạnh xin phép hỏi anh em là cái này nó quay cả ngày thế này, anh em có thấy hơi phiền phức không? Nếu phiền phức thì Mạnh sẽ bỏ xuống, Mạnh sẽ bỏ xuống. Vì là thời gian là mục đích của Mạnh cũng không phải là không phải mục đích chính là bán mấy cái này đâu. Tất nhiên là anh em mà sử dụng được nó là điều rất là tốt, cực kỳ là tốt. Đó, ví dụ như đồng hồ nhiệt, ví dụ như cầu chỉ sơ cua, ví dụ như mặt bích để tăng thêm các cái giá trị cho cái máy thì rất là tốt. Thế nhưng mà nếu như mà anh em mà thấy mà ngứa mắt thì có thể bỏ xuống để tránh, vì là nhiều anh em cũng hay hỏi Mạnh là có những cái gì, có cái gì hay không, có cái kia không, nên là Mạnh xin phép là để ở đây. Còn nếu anh em thấy mà ngứa mắt thì Mạnh sẽ bỏ xuống nhé. Vì là mục đích chính của những buổi phát trực tiếp của Mạnh mấy năm nay rồi là trả lời câu hỏi của anh em, chia sẻ cho anh em các cái kinh nghiệm làm máy, cũng như là cũng tạo một cái cộng đồng để anh em có thể góp ý cho nhau, giống như cái câu chuyện lúc nãy của chúng ta mà gặp một vài cái trường hợp Mạnh chưa hiểu, anh em khác nói bình luận đỡ vào thì mọi thứ nó sẽ được giải quyết rất là ok. Sao xoay tròn chóng mặt quá rồi ok, bây giờ lúc nãy là đến câu hỏi của ai rồi nhỉ? Rồi đến anh Hùng Nguyễn Khắc rồi. Cảm ơn anh Hùng Nguyễn Khắc đã thông tin về cái tình trạng của cái mic. Xin chào anh TD Vivo. Anh Mạnh ơi, cho em hỏi hộp số của 5040 sao người ta chế tạo mượt mà như vậy, nhiều lúc vào số có cảm giác như chưa vào. Có nghĩa là vào số cảm giác như chưa vào là nó khác với các cái hộp số của Kubota. Khác với hộp số Kubota là cái hộp số của 5040 ấy là hộp số theo dạng cố trượt, tức là hai cái bánh răng nó đang chờ đây, hai bánh răng nó đang đứng im nó chờ đây, và có một cái cổ trung gian nó trôi vào một cái bên này, trôi vào cái bên kia để nó khớp cái trục của cái bánh răng, gọi là dạng cố trượt. Cái dạng cố trượt này thì nó cũng là, nó không phải là đồng tốc, không phải đồng tốc đâu, con 5040 không có đồng tốc, thì nó trượt qua trượt lại vậy thôi, nhưng mà nó sẽ làm việc chúng ta cảm nhận thấy việc đóng số nó dễ hơn. Còn đối với máy 4018 của Kubota thì cả cái bánh răng này nó đang nằm đây, cả bánh răng nó đi lại thế này, đi ra thế này, đi vào thế này, thì nó thường là nó nhiều khi nó mắc ở đây, mắc ở các cái đỉnh răng, nó lựa xong nó mới vào, hoặc là đạp côn nhấp xong nó mới vào được. Còn cái kia nó cứ đứng như này, có một cái cổ trung gian ở chỗ đây là nó trượt qua thì nó sẽ khớp với răng này, hoặc khớp với răng bên này thì nó sẽ dễ hơn. Đó là cái nguyên
Nguyên lý của nó là như vậy. Rồi, xin chào anh Cường Nguyễn. Anh cho em hỏi máy em 3036 khi làm bùn nó cứ hay kênh đầu lên, mua thêm 2 cục tạ nữa lắp vào có ảnh hưởng gì về máy không? Cảm ơn. Mua 2 cục tạ lắp vào càng tốt, chả ảnh hưởng gì cả bạn nhé. Mua ok, chỉ có ảnh hưởng là tốn tiền thôi. Xin chào Diện Trần, xin chào Đức Đỗ Thế. Dòng Isaki TA 527 thì nhiệt độ bao nhiêu là thích hợp? Nhiệt độ của máy nói chung, không cần phải nói riêng dòng anh nhé, của máy diesel nói chung là từ 70 cho đến 100, chính xác 100, nhưng mà mình cho rằng từ 70 cho đến 95 là đẹp nhất, còn chính xác 100 thì vẫn ok nhé. Thì không loại trừ máy Isaki 527 của anh. Xin chào anh Diện Trần. Khe hở nhiệt của động cơ DC70 là bao nhiêu chuẩn hả mày? Khe hở nhiệt của động cơ DC70 là từ 0,18 đến 0,22 và su phát hút, su phát xạ đều giống nhau. Nhiều anh em hiểu rằng su phát hút phải nhỏ hơn một xíu, su phát xạ lớn hơn một xíu thì không đúng, mà là hai cái giống nhau, nhưng mà trong cái khoảng là 0,18 đến 0,22 mm đó, và thường là chỉ khoảng 0,2 là chuẩn nhất. Lấy một cái dưỡng 0,2, đây lấy một cái dưỡng 0,2 để chỉnh, lấy cái dưỡng 0,2 chỉnh là chuẩn nhất. Đây thì mạnh là thường chỉnh 0,2, chỉnh hơi nặng dưỡng thì nó là về 0,18, còn hơi lỏng cái dưỡng cái căn lá này thì nó sẽ lên 0,22 thì là đẹp. Thì thường anh em nên lấy cái 0,2 cái 2 gem để chỉnh nhé. Xin chào Hưng Bùi, xin chào anh Hoạt Nguyễn. Cho em hỏi máy Kubota L122 kim nhiệt cao chạm vạch đỏ là khoảng bao nhiêu độ? Kim nhiệt cao chạm vạch đỏ là khoảng 110 độ, 105 độ, khoảng đó là chạm vạch đỏ 105 là cao rồi đấy, cao rồi đấy. 105 đến 110 để chạm vạch đỏ nha anh Hoạt Nguyễn nha. Xin chào Hưng Bùi. Chào anh, máy em đang hoạt động nhớt xả vòi thở có bị làm sao không? Đang hoạt động nhớt xả vòi thở có hai vấn đề. Một, nếu như máy không làm sao thì cái ống thở của bạn nó đang bị bẩn quá, cái màng cắt nhớt ở ống thở nó bị bẩn quá nên nó ngấm nhớt qua ống thở, thì phải vệ sinh cái màng nó đi. Thứ hai là hơi có vấn đề nên nó đẩy hơi mạnh, qua ống thở, nó lọc hơi rồi thì nó đẩy hơi mạnh qua ống thở thì nó không, cái màng cắt nhớt nó không đủ công suất để nó cắt nhớt này, nhớt nó ngấm vào ống thở, nó đẩy qua ống thở. Thì cả hai trường hợp phải tư duy cái trường hợp một đầu tiên để làm sạch cái màng. Nếu vệ sinh rồi nó vẫn ok thì phải giải thích trường hợp thứ hai là bắt đầu có hiện tượng hơi thì phải chú ý mà nhớt mà lọc cho nó chuẩn vào, nhiệt nhớt cho nó chuẩn vào nhé. Rồi, xin chào Nam Trần. DC60 piston hướng em thay gioăng chỉ rồi sao nhớt vẫn sang số? Thay gioăng chỉ nhưng mà nếu như nó xước nòng thì nó vẫn sang số như bình thường đó, nhưng mà ở nhớt sang số của DC60 thì có 3 chỗ để nó sang, chính vì thế nên là khi mà bạn
bạn thay piston thay dòng chỉ thì bạn phải xác định được là mình thay nó ngon chưa, nòng nòng của xi lanh của số nó ngon chưa, piston nó ngon chưa, giòn nó ngon chưa, vào nó êm chưa. Đó. Để mà loại trừ, bởi vì nó có ba cái chỗ mà có thể sai. Thứ nhất là chỗ piston bạn cái dòng chỉ bạn vừa thay đấy. Thứ hai là ở cái phớt đầu đầu bánh răng 16 ở bơm, đầu bơm nó cắm vào số đấy, cái phớt. Thứ ba là do cái gioăng mặt bơm của bạn, xin lỗi, cái gioăng mặt hộp số của bạn, vì hộp số của DC60 nó có thông lốc để nó cấp nhớt lên trên cái piston. Thế suy ra là nó có cái chỗ cái gioăng đấy, cái gioăng mặt hộp số ấy, nó có ba cái lỗ nhớt, thì bạn phải kiểm tra thử xem là tình trạng cái gioăng ở chỗ đấy nó có kín hay không. Đấy, như phòng trường hợp là nó lại xích cái gioăng đấy ở bên trong hộp số cho nó xì ra, xì ở trong hộp số. Rồi thì cái gioăng thì mình ít gặp, nhưng mà cái phớt thì mình có gặp, và đặc biệt là cái dòng chỉ. Thế thì cái cách kiểm tra nó như về cơ bản là cái mẹo kiểm tra nó như thế này. Bạn nổ máy lên, không ép hướng một lúc thật lâu nhá, không ép hướng một lúc thật lâu, mà chỉ hơi đẩy nhẹ cái cần HT, hơi đẩy nhẹ thôi, chờ một lúc thật lâu, hoặc là không đẩy cần HT cũng được, đẩy nhẹ được thì càng tốt, chờ lúc thật lâu. Nếu như thấy nhớt nó dâng lên thì nhiều khả năng là ở cái phớt bơm. Tiếp theo, nếu như nhớt nó không dâng lên thì phớt bơm bạn nghĩ ok, xong nó ép hướng. Nếu như ép hướng mà thấy nhớt nó lên nhanh thì chắc chắn là do dòng chỉ của bạn chưa chuẩn. Đấy, hoặc là do cái dòng mặt hộp số, nhưng mà thường là do dòng chỉ hơn, thì bạn tùy vào đó để kiểm tra nhé. Xin chào Giáp Lò Văn. Anh Mạnh ơi, cho em hỏi máy cày Kubota L124 nhớt hộp số và nhớt máy bao nhiêu lít vậy? L124 nhớt số và nhớt máy bao nhiêu lít thì Mạnh cho bạn một cái thông tin chỗ này, bạn vào xem là biết ngay. Bạn vào website máy kéo.vn, ở đó rất tần tật các loại máy Kubota, Yamaha, Isuzu, các cái thông số về nhớt lọc và rất nhiều thứ nó có sẵn ở đấy, và bạn chỉ cần vào cái máy kéo.vn để bạn xem cái thông tin của máy L124, là có một cái thông tin là gọi là thông tin kỹ thuật bảo dưỡng. Thì để Mạnh vào Mạnh xem, Mạnh đọc cho anh em để anh em biết nhé. Chỉ cần viết chữ máy kéo này .vn, cái tiền không dấu đó, xong rồi vào máy kéo Kubota, ở đây máy kéo Kubota dần mang kia này, trong dòng L này, đấy, L122, L124 này, thông tin bảo dưỡng này nha. Mạnh đọc cho bạn thông tin bảo dưỡng của cái đấy nhá, là nước làm mát thì 5 lít này, nhớt động cơ là 5,7 lít này, 5,7 thì để đổ 5 lít là cũng là đã ok rồi. Nhớt thủy lực là 27 lít này, nhớt trục trước cũng là nhớt thủy lực, nhớt cầu trước là nhớt 5 lít này. Đây, rồi cha mở này, bơm mở trục trước, thanh gối, thanh rằng, giá đỡ, bánh trước, trục tay thủy lực, cần sang số phụ, cực áp quy 1 lít mở. Đấy, ở đây ghi rất là đúng. Thùng nhiên liệu của bạn là 29 lít đổ đầy nhé. Của máy L124 là vào website máy kéo.vn. Bây giờ anh em máy nông nghiệp cũng rất là sung sướng, là có rất nhiều các cái thông tin để chính thống để chúng ta có thể theo dõi cũng như là tra cứu, rất là hay.
Rồi Mạnh xin phép được trả lời câu hỏi cuối cùng của ngày hôm nay là anh TD Vivo, máy John Deere 5040D nếu bị hỏng hóc có thể mua phụ tùng hay không? Em cảm ơn. Cũng có cái dễ cũng có cái không, nhưng mà thật sự là có cái dễ có cái không. Thì về cơ bản là những cái phụ tùng bảo dưỡng thì đầy đủ, nhưng mà những cái phụ tùng về hỏng hóc thì cứ so thế này đi. Uta là nhiều nhất, xong đến Yanma, xong rồi John Deere thì cũng có nhưng mà chưa nhiều. Đấy, cơ bản là như thế. Còn hỏng hóc mà nhiều quá thì cũng sẽ chưa đáp ứng tốt được cái số lượng phụ tùng của anh em. Nhưng mà máy nó cũng thuộc vào cái tốt là tương đối là chất lượng, nhé. Rồi nếu như mà anh em nào mà dùng máy John Deere cho dùng nước thì bên anh em là nên cân nhắc ở mã 36. Còn các cái mã khác thì là cái thiết kế cũng như là các cái thông tin kỹ thuật của nó khi mà chúng ta dùng cho dùng nước là chúng ta phải tìm hiểu rất kỹ, cũng như là cái cánh đồng của chúng ta phải có những cái nghiên cứu kỹ lưỡng để đưa ra cái quyết định cho nó sáng suốt. Rồi các công việc như là cày kéo hay là kéo móc hay là chạy dụng nước nhiều, dụng to hay dụng nhỏ, gầy thuộc hay không, rồi xới thì xới bằng hay là xới lúa hay xới sâu hay xới nông, thì chúng ta cần phải tính toán rất kỹ nhé. Rồi, và đó là câu hỏi để kết thúc buổi ngày hôm nay của TD Vivo, và mình sẽ đọc một số anh em đã gửi các cái thông tin câu hỏi về buổi phát trực tiếp vào 8 giờ 30 phút tối thứ 6 hàng tuần của KTM. Đó là Cương Đặng Hồng. Hộp số kêu to 3408 thì là đương nhiên nhé, cần nhớ số sạch là được. Nông Thắng, xin chào Nông Thắng, xin chào Hồ Hiệp Trung, xin chào Văn Hà Triệu, xin chào Dũng Lê, Khánh Ngọc, Nguyễn Chuẩn, xin chào anh Nguyễn Chuẩn, xin chào TD Vivo, xin chào Thái Võ, xin chào Diễn Phương, xin chào Hồ Hiệp Trung, xin chào Chữ Nguyễn, Hiện Trần, Nguyễn Văn Tuy. Anh Nguyễn Văn Tuy, cảm ơn anh Hợp Vũ Văn nhiều rồi. Đúng rồi. Mình cũng cảm ơn anh Hợp Vũ Văn. Xin chào Duyên Bùi. Rồi xin chào Cương Đặng Hồng, Tiến Vũ, Viện Trần, Tiến Đồng Bùi, Nông Thắng, Nam Trần, Hùng Khắc Nguyễn, Chữ Nguyễn, Đức Chính Lê, Nông Thắng, đâu nhỉ, Duyên Bùi, Sáng Vũ, Diễn Phương. Rồi, cảm ơn anh Diễn Phương, và hy vọng là cái việc xoay tròn tròn này sẽ làm cho anh em chóng mặt để đỡ buồn ngủ hơn. Hy vọng là những cái công cụ mới này sẽ làm cho anh em đỡ buồn ngủ và lại ngắm nhìn được một vài sản phẩm hay ho. Rồi, nói vui vậy, cảm ơn anh Diễn Phương đã bình luận rất là vui vẻ. Xin chào anh Cương Đặng Hồng. Rồi, cảm ơn anh Cương Đặng Hồng. Tới đây cũng được mà anh Duy, anh Nguyễn vui mắt. Rồi, Nguyễn Chuẩn, hệ điều hành. Xin chào anh hệ điều hành Nguyễn Chuẩn. Xin chào Khoai Lang Cắt Trắng. Máy của em rùa chuyển sang rùa cơ rồi, bây giờ chế thêm bên hình thủy lực được không? Được anh nhé. Hiểu Phùng, Sáng Vũ. Những câu hỏi mà nhanh thì bạn có thể trả lời nhanh nhé. Là Hiểu Phùng là anh xem lại ở đường sau của cái máy phát điện ấy, có một cái rắc đơn là anh đó là cái rắc của cái vòng tua. Xin chào Sáng Vũ. 4708 bản SP bản thường là thế nào? Cái này nó có ấy nha, nó có kêu phun trực tiếp và kêu phun gián tiếp nha, nên là bạn phải theo dõi kỹ. Bản thường là kêu phun gián tiếp. Khánh Ngọc,
hệ điều hành. Hệ điều hành lại nói là khó nghe quá. Hiếu Phùng, vòng tua máy không lên có ảnh hưởng, không ảnh hưởng gì cả. Hoài Thu Nguyễn, Khánh Duy, cảm ơn sự nhiệt tình và đầy tâm huyết của anh, cảm ơn anh Khánh Duy rất là nhiều. 5018, cái tắp lô máy nổ ga không lên có ảnh hưởng gì không? Cháu chạy tour đồ ở chỗ cháu hay mua đồ chỗ dụ hay không, đến đây nó không lên vì ảnh hưởng là không nhìn thấy đâu, chứ còn thật ra là nó không có liên quan đến tình trạng của máy đâu, nó chỉ liên quan đến tình trạng của cái máy phát điện thôi. Cái tuôn nó được cắm ngay rắc sau cái chân của cái máy phát điện, một cái rắc đơn, thì có thể cái rắc đơn nó tuột ra, bạn cắm vào là mình nghĩ là ok, hoặc là cái máy phát điện nó có vấn đề nó sẽ như vậy. Hoặc là dây điện nó đứt, còn máy phát điện vẫn phát ra điện thì là ok nhé, còn có thể là kiểm tra nhanh như thế, còn nếu không kiểm tra thì cứ chạy bình thường, không thấy thì chạy nó hơi khó chịu thôi chứ không ảnh gì cả. Và cảm ơn anh Khánh Duy rất là nhiều, và anh em nào mà còn có thể bấm like được thì rất cảm ơn anh em đã cho mạnh những nút like để YouTube này thấy rằng là các cái video của bạn là hoàn toàn rất là trong sáng, cũng như là có cái lợi ích cho anh em. Và một lần nữa chúc anh em máy khỏe, người khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Mình xin phép được dừng video tại đây, và nếu anh em nào mà cần thêm các cái sản phẩm về máy móc để làm cho máy móc tăng thêm hiệu quả và kiểm soát máy móc tốt hơn thì hãy vào website kỹ thuật máy.vn, kỹ thuật máy.vn viết liền không dấu, hoặc là có thể vào đó để xem các cái thông tin về kỹ thuật máy, các cái cách sửa chữa cũng như là sơ đồ vận chuyển và sơ đồ tháo lắp máy. Rất cảm ơn, chúc anh em một buổi tối ngủ ngon, ngày mai làm việc hiệu quả. Xin chào và hẹn gặp lại vào 8 giờ 30 phút tối thứ 6 hàng tuần.